sự mình là một người rất yêu màu tím và rất có ấn tượng với những cô gái mang sắc tím. Và ngày mai chúng ta có thể hẹn hò ở cà phê này nhá. Màu tím à? Mình dùng kem highlight của The Same có chức năng glow và brightening để làm lớp lót. Tập trung đánh vào các vùng highlight trên gương mặt như vùng chữ T, dưới mắt và cằm. Dùng cọ 8 đều kem các bạn nhé. Xoay tròn cho hiệu ứng bắt sáng tan đều. Quay trở lại với em kem nền yêu thích BB Lunchbox. Độ che phủ trước nay thì mình đều đánh giá khá là tốt, vừa đủ, không quá dày và cũng không quá mỏng. Chất kem gần với dạng jelly nên kiềm dầu và che phủ ổn. Chấm nhẹ các điểm và dùng cọ tán mỏng cho lớp nền căng bóng mịn màng. Nhớ lựa chọn tông màu hợp với da các bạn nhé. Che khuyết điểm dạng kem của Too Cool For School, dạng vặn có đầu mốt tán là lựa chọn hoàn hảo cho quầng thâm mắt. Đừng quên các vùng đỏ như cánh mũi và các vết mụn li ti cũng che được khá ổn đấy. Nắng nuôi thế này cần phải dùng ngay phấn phủ dòng chống nắng siêu tốt của Too Cool For School. Hạt phấn lớn hơn phấn phô tô một chút nên che phủ cũng ok hơn. Dùng cọ để phủ đều cho mỏng và nhẹ nhé. Tạo dáng khuôn lông mày hơi cong và đuôi thon nhọn một chút xíu. Đừng ngang quá các bạn ạ. Hot trend ấy. Sau đó dùng cọ mày phủ bột tán mày nâu sáng lên thật nhẹ nhàng, hợp với màu tóc tông sáng. Các bạn chú ý vẫn phủ đuôi mày đậm hơn đầu mày một chút. Để làm được thì chúng ta nên phủ bột từ đuôi vào. Phần đầu lông mày dùng cọ đã hết phấn để phủ lại là vừa đẹp. Trải mascara mày màu nâu sáng rồi trải gọn gàng lại nhé. Dùng sáp đa năng màu tím của Makeup Forever, vừa làm màu mắt lại vừa kẻ liner được, lại không lem không trôi nữa. Bước 1, dùng cọ nhỏ vạch một đường phía đôi mắt để cố định dáng liner. Sau đó dùng bút sáp kẻ đường liner dày, có đuôi, tô đậm màu tím nhé. Kẻ sát cả mắt dưới nữa, nhớ vuốt đuôi mắt nhọn nha. Dùng cọ tan để phủ nhẹ phần mắt tím lên toàn bộ bộ mắt. Tan đều tay để màu mắt bám và không bị chỗ đậm chỗ nhạt. Chọn màu mắt tím đậm hơn để nhấn thêm vào đôi mắt nhé. Dùng kem mắt có nhũ nhấp nhánh, tông hồng hoặc là tím nhạt đánh vào giữa bầu mắt cho đôi mắt lấp lánh hơn. Dán mi giả tự nhiên là xong. Mascara mới toẻ với đầu chồi nhỏ xinh vừa vặn để trải mi cong vút từ gốc đến ngọn. Mi dài hơn hẳn đúng không nào? Trải cả mi trên và mi dưới nữa nhé. Dùng cọ phấn nhỏ đánh highlight vào sống mũi, dưới mắt và cằm cho gương mặt tươi sáng. Phấn highlight mình thường dùng không có loại nhũ để sáng tự nhiên, hợp với lớp nền hơn. Đánh khối nâu nhạt chút nữa cho mặt đỡ béo. Một chút má hồng tím vào gò má là được rồi. Chọn son glossy tông hồng tím cho mềm, đánh lên cả môi trước. Sau đó đánh son glossy tông tím từ lòng môi tan đều ra là xong.
em với ạ. Em sinh ra để dành cho màu tím. Màu tím này sinh ra là để dành cho em đấy. Trời ơi, em và màu tím sinh ra là để dành cho nhau rồi.